phỏng vấn Triệu Lệ Dĩnh với Phùng Thiệu Phong về tin đồn về việc tái hôn và sinh con chỉ mới kéo dài 1 tháng. Một người bạn đã tiết lộ tình hình thực sự của Triệu Lệ Dĩnh, xác nhận rằng Phùng Thiệu Phong đã không nói dối hồi đó. Tái hôn, sinh con thứ hai, giải nghệ khỏi ngành giải trí, những từ khóa này cứ liên tục xuất hiện trong các cuộc thảo luận về Triệu Lệ Dĩnh, mỗi lần lại thu hút sự chú ý hơn lần trước, như thể chỉ cần gắn những nhãn mác này là có thể dễ dàng giải thích tình trạng hiện tại của cô. Nhưng thực tế lại hoàn toàn ngược lại, trạng thái thực sự của cô chưa bao giờ dựa vào những tin đồn này để duy trì sự nổi tiếng. Cô đã dần rút lui khỏi nhịp độ quay phim cường độ cao như trước đây, một bước ngoặt phức tạp liên quan đến lựa chọn nghề nghiệp, thay đổi hôn nhân, những chấn thương tích lũy và việc làm mẹ. Ngay cả khi nhìn lại, biểu cảm hơi do dự của Phùng Thiệu Phong ngày đó giờ đây dường như là điểm báo trước điều gì đó. Điểm khởi đầu của Triệu Lệ Dĩnh khác với nhiều nữ diễn viên khác. Sinh ra ở Lang Phang, Hà Bắc năm 1987, cô không được đào tạo diễn xuất bài bản và bước chân vào ngành giải trí khoảng năm 2006 thông qua một chương trình tìm kiếm tài năng. Không được đào tạo diễn xuất bài bản, cũng không được các dự án lớn hỗ trợ ngay lập tức. Hầu hết các vai diễn cô gặp trong những năm đầu sự nghiệp đều là vai phụ, nhân vật nhỏ, hoặc thậm chí chỉ xuất hiện thoáng qua. Đó là một giai đoạn đòi hỏi phải liên tục thử vai và chờ đợi, mỗi cơ hội đều là kết quả của sự nỗ lực không ngừng. Mãi đến khi vào vai Thanh Nhê trong Tân Công Chúa, năm 2011, cô mới thực sự được công chúng biết đến rộng rãi hơn. Sau đó, vào năm 2013, sự nổi tiếng của Huyền Thoại Lỗ Chân tăng vọt và sự nổi tiếng của cô bắt đầu tăng lên đáng kể. Tiếp theo đó, hết bộ phim này đến bộ phim khác, Ông Chủ và Tôi, Hành Trình của Hoa, Công Chúa Điệp và Câu Chuyện Minh Lan đã đưa cô lên vị trí một nữ diễn viên tầm quốc gia. Con đường tưởng chừng như bằng phẳng này thực ra lại không hề dễ dàng. Áp lực từ việc không được đào tạo diễn xuất bài bản đã ảnh hưởng đến sự nghiệp ban đầu của cô. Trong một thời gian dài, cô phải cải thiện khả năng diễn xuất trước ống kính, cách thoại và tư thế trong các bộ phim cổ trang, đồng thời liên tục đối mặt với những đánh giá và chỉ trích từ bên ngoài về ngoại hình và khí chất của mình. Những năm tháng đó gần như liên tục ở trên phim trường, phim cổ trang, cảnh quay trên dây, cảnh hành động, hết cảnh này đến cảnh khác, lịch quay phim dày đặc đến nỗi hầu như không có thời gian để thở. Nghiện công việc không chỉ là một nhãn mác mà còn là sự phản ánh chân thực về điều kiện làm việc của cô ấy. Làm diễn viên không bao giờ chỉ đơn thuần là diễn xuất giỏi. Họ còn cần phải chịu đựng việc quay phim lặp đi lặp lại, những thay đổi kịch bản vào phút chót, những khoảng thời gian chờ đợi dài, và hơn thế nữa, cảm giác bị phớt lờ hoặc bị xem nhẹ khi nhân vật của họ bị bỏ qua. Chấn thương tích lũy dần dần trong giai đoạn làm việc cường độ cao này. Tin đồn Triệu Lệ Dĩnh bị chấn thương lưng do tai nạn cưỡi ngựa trong quá trình quay phim Cung Điện Khoa Tí Mụ đã được nhắc đi nhắc lại nhiều lần trong nhiều năm. Chấn thương là chuyện thường gặp ở các diễn viên trong ngành, nhưng điều đặc biệt ở Triệu Lệ Dĩnh là cô không để chấn thương cản trở mình. Thay vào đó, cô tiếp tục quay phim ngay cả trước khi vết thương cũ lành hẳn. Trong những tác phẩm như Công Chúa, với nhiều cảnh hành động, cô không còn là diễn viên mới nổi, nhưng vẫn phải tự mình thực hiện nhiều cảnh quay cường độ cao. Những trải nghiệm này, một mặt, đã xây dựng danh tiếng về tính chuyên nghiệp của cô, mặt khác, cho phép khán giả lần đầu tiên thấy rõ cái giá mà cô phải trả cho sự nổi tiếng của mình. Sự nổi tiếng của Triệu Lệ Dĩnh không phải là một bước đột phá duy nhất, mà là kết quả của nhiều tác phẩm được xây dựng chồng chất lên nhau. Huyền Thoại Lỗ Chân đưa cô đến với công chúng, Hành Trình của Hoa giúp cô nổi tiếng toàn quốc, Câu Chuyện Minh Lan cho phép cô mở rộng phạm vi diễn xuất vượt ra ngoài những bộ phim tình cảm lịch sử, và Hạnh Phúc Vạn Nhà cùng Gió Nửa Đêm hoàn toàn đưa cô vào lĩnh vực phim tình cảm hiện thực, đặc biệt là nhân vật Subansia, người không dựa vào sự yếu đuối hay sự hỗ trợ về mặt cảm xúc mà dựa vào những cuộc đàm phán, thất bại và phản công liên tục để xây dựng hình ảnh mạnh mẽ của một nữ doanh nhân.
Năm 2024 là một năm bước ngoặt đối với cô. Cô đã giành giải nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất tại giải thưởng Bách Hoa lần thứ 37 cho vai diễn Hao Siêu Ping trong phim Sao Điều thứ 20 sao, đạt được bước đột phá đáng kể trong ngành điện ảnh. Đồng thời, bộ phim Sao Gió Thổi Nửa Mùa Hè Sao mang lại cho cô sự công nhận liên tục trong ngành truyền hình. Cô giành giải nữ diễn viên xuất sắc nhất tại lễ trao giải Phi Di Lặc lần thứ 34 và giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại lễ trao giải Kim Ưng lần thứ 32, tạo nên một trường hợp hiếm hoi khi giành được 3 giải thưởng. Những giải thưởng này cùng nhau gửi đi một tín hiệu rất rõ ràng cô ấy đã vượt qua ranh giới của một nữ chính trong một bộ phim truyền hình ăn khách để trở thành một nữ diễn viên được hệ thống giải thưởng của ngành công nhận chính thức. Sự công nhận này đã trở thành nguồn tự tin giúp cô ấy giảm bớt cường độ làm việc sau này. Về tin đồn tái hôn và nuôi con chỉ trong 1 tháng, điều thực sự đáng chú ý không phải là việc tái hôn mà là những tin đồn đó. Thực tế, mốc thời gian hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong rất rõ ràng, họ chính thức tuyên bố kết hôn vào tháng 10 năm 2018. Con của họ chào đời năm 2019 và họ tuyên bố ly thân trong hòa bình và cùng nhau nuôi con vào tháng 4 năm 2021. Dựa trên thông tin công khai, mối quan hệ của họ luôn duy trì ở mức cùng nhau nuôi dạy con cái. Việc cùng nhau nuôi dạy con cái sau ly hôn là một sự sắp xếp rất phổ biến trong đời thực, nhưng trong giới giải trí, lối sống bình thường này thường được đóng khung lại như một dấu hiệu của sự hòa giải. Việc được nhìn thấy cùng nhau, đưa đón con cái hoặc xuất hiện cùng nhau trong thời gian ngắn đều có thể được mở rộng vô tận thành những phiên bản mới của câu chuyện. Cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cũng là chủ đề của nhiều cách diễn giải, khác biệt về tính cách, nhịp sống khác nhau và ít thời gian dành cho nhau. Họ gặp nhau qua công việc và dần dần chia tay do lịch trình làm việc khác nhau. Cách diễn đạt này không đổ lỗi cho bất kỳ bên nào, nó giống như một kết thúc chín chắn cho mối quan hệ sau khi trải qua một giai đoạn, mỗi người trở lại con đường sống phù hợp hơn với bản thân, đồng thời ưu tiên trách nhiệm đối với con cái. Phùng Thiệu Phong từng nói về Triệu Lệ Dĩnh trên một chương trình, nói rằng anh từng bối rối trước sự chân thành của cô ấy trong các mối quan hệ, và cũng đề cập đến khía cạnh vô tư, thông minh và lý trí của cô ấy. Những nhận xét này có thể nghe có vẻ xa vời vào thời điểm kết hôn, nhưng nhìn lại nhiều năm sau, chúng dường như là một mô tả chính xác về tính cách của cô ấy. Thái độ vô tư của Triệu Lệ Dĩnh không phải là sự thờ ơ hay lãnh đạm, mà là thói quen giải quyết những thử thách trong cuộc sống bằng hành động, cống hiến hết mình khi quay phim, điều chỉnh hướng đi khi cần chuyển cảnh và kết thúc mọi việc một cách dứt khoát khi đến lúc dừng lại, hiếm khi bị sa lầy vào những xáo trộn cảm xúc. Nét mặt cô luôn điềm tĩnh, nhưng hành động thì luôn rõ ràng. Đây chính là vấn đề có thể nảy sinh. Một nữ diễn viên từ lâu đã dựa vào sự phát triển bản thân sẽ khó có thể hoàn toàn tin tưởng vào sự an toàn của hôn nhân, trong khi nếu người bạn đời của cô ấy thích sự ổn định và sự đồng hành hàng ngày, thì sự khác biệt sẽ càng lớn dần theo thời gian. Won Chang Pei tu trừ một, những tin đồn dai dẳng về việc cô tái hôn và sinh con thứ hai cũng liên quan đến những thay đổi gần đây trong nhịp sống của cô. Khoảng năm 2025, cô quả thực đã có một giai đoạn giảm đáng kể tần suất xuất hiện trước công chúng và quay phim. Đối với công chúng đã quen với tần suất xuất hiện cao của cô, sự giảm tốc này đủ để làm dấy lên nhiều suy đoán khác nhau. Ít xuất hiện hơn được hiểu là do thay đổi gia đình, quần áo rộng hơn được cho là có liên quan đến việc mang thai, việc được nhìn thấy cùng chồng cũ bị hiểu nhầm là sự hòa giải, và việc không quay phim được trực tiếp gán cho câu chuyện về việc giải nghệ. Nhưng lời bày tỏ của chính cô thực ra trực tiếp hơn. Trong một cuộc phỏng vấn với tạp chí Elle số tháng 2 năm 2026, cô mô tả kỳ nghỉ dài này như một cuộc đại tu lớn, nói về việc điều chỉnh và sắp xếp lại cuộc sống của bản thân, cũng như dành thời gian cho con cái, giải quyết công việc hàng ngày và khám phá lại cuộc sống thường nhật. Cô thậm chí còn thẳng thắn nói rằng cuộc sống thực sự thú vị hơn vai diễn.
Sự thay đổi này không phải là sự biến mất thụ động, mà là một lựa chọn chủ động để tạm dừng nhịp độ sản xuất cường độ cao của mình. Khi người bạn của cô, Vương Di Đà, phản hồi về những lo ngại của công chúng, cô ấy chỉ đơn giản nói rằng mình vẫn khỏe mạnh và đang sống cuộc sống một cách nghiêm túc. Cách diễn đạt này gần với thực tế hơn, không có sự phóng đại hay tô vẽ cảm xúc. Chắc chắn rằng hiện tại không có bằng chứng đáng tin cậy nào trong thông tin công khai để ủng hộ những tuyên bố về việc tái hôn hoặc có con thứ hai. Chỉ có hai điều có thể được xác nhận, cô ấy và Feng Shaofeng vẫn tiếp tục tham gia vào việc nuôi dạy con cái với tư cách là cha mẹ, và cô ấy đang chủ động giảm bớt khối lượng công việc và điều chỉnh lại các ưu tiên trong cuộc sống. Về mặt công việc, cô ấy thực sự chưa dừng lại. Bộ phim Sau trận chiến Peng Hu Sao dự kiến phát hành vào ngày 25 tháng 7 năm 2026, trong đó cô đóng vai Hoang He Neng. Đoạn trailer và áp phích nhân vật của bộ phim đã được phát hành đồng thời, cho thấy cô vẫn đang tham gia vào các dự án mới, chỉ là với tốc độ ít bận rộn hơn. Won Chang Pei tu trừ một, điều này có nghĩa là việc cô ấy giảm tốc độ hoạt động không phải là sự rút lui, mà là một sự điều chỉnh mang tính cấu trúc. Lựa chọn của một diễn viên tự nhiên thay đổi ở các giai đoạn khác nhau. Giai đoạn đầu, họ tranh giành cơ hội. Giai đoạn giữa sự nghiệp, họ duy trì sự nổi tiếng. Trong giai đoạn chuyển tiếp, họ phấn đấu cho những đột phá, và khi các giải thưởng và tác phẩm tiêu biểu tích lũy được, tiêu chí lựa chọn tự nhiên chuyển từ việc liệu họ có thể nhận một vai diễn hay không sang việc liệu vai diễn đó có đáng giá hay không. Nhiều người khó hiểu cô ấy vì họ quen đánh giá mức độ hoạt động của người nổi tiếng dựa trên sự xuất hiện liên tục. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh không phải là kiểu người dựa vào những mảnh vụn cuộc sống để duy trì sự hiện diện của mình. Cô ấy đã quyết đoán về hôn nhân, quyết đoán về ly hôn, và hầu hết chọn cách không phản hồi tin đồn. Sự im lặng này, dù có vẻ ít thú vị hơn trong bối cảnh nổi tiếng của người nổi tiếng, đã tối đa hóa quyền kiểm soát cuộc sống của chính cô ấy. Nhìn vào kết quả, cô ấy đã vượt qua một số giai đoạn quan trọng, giai đoạn đột phá với vai diễn trong phim truyền hình cổ trang, giai đoạn nổi tiếng toàn quốc, giai đoạn chuyển sang phim truyền hình hiện thực và giai đoạn được công nhận giải thưởng. Cả sự nghiệp điện ảnh và truyền hình của cô ấy đều đang dần mở rộng. Từ góc độ cuộc sống, cô ấy không bị kìm hãm bởi sự kết thúc của cuộc hôn nhân. Tuyên bố năm 2021 của cô ấy nêu rõ, mối quan hệ đã kết thúc nhưng trách nhiệm làm cha mẹ vẫn sẽ được chia sẻ. Mối quan hệ được xác định rõ ràng này tự nó là một lựa chọn thực tế. Feng Shaofeng từng nói rằng cô ấy sống vô tư, và nhìn lại bây giờ, đó không chỉ là một lời nói bâng quơ. Cô ấy thực sự biết mình nên làm gì ở những giai đoạn khác nhau, toàn tâm toàn ý khi quay phim, đón nhận giải thưởng khi được vinh danh và nghỉ ngơi khi cần thiết, mà không gói gọn cuộc sống của mình vào một câu chuyện duy nhất. Cô ấy cũng dần dần vạch lại ranh giới giữa sự nghiệp và cuộc sống cá nhân. Won Chang Pei tu trừ một, tình trạng hiện tại của cô ấy giống như sự tách biệt trở lại giữa danh tính diễn viên và cuộc sống riêng tư. Trước đây, cô ấy bị chi phối bởi lịch trình, giờ đây, cô ấy bắt đầu sắp xếp lịch trình của mình theo hướng ngược lại. Trước kia, cuộc sống của cô ấy xoay quanh công việc, giờ đây, cô ấy để cuộc sống trở lại vị trí của nó. Câu nói từ tạp chí Elle, cuộc sống thú vị hơn vai diễn, không chỉ là một lời tóm tắt hay, mà còn là câu trả lời mới mà một nữ diễn viên đã trải qua sự nghiệp đầy áp lực tự dành cho mình. Sau khi đạt đến đỉnh cao, câu chuyện không kết thúc bằng việc tái hôn hay giải nghệ. Mối quan hệ của cô với Feng Shaofeng vẫn nằm trong khuôn khổ thực tế của việc cùng nhau nuôi, dạy con cái, trong khi sự nghiệp của cô đã bước vào giai đoạn nhấn mạnh sự lựa chọn và nhịp độ. Các giải thưởng không làm hạn chế đà phát triển của cô, và công việc của cô tiếp tục mở rộng, chỉ là không còn với tốc độ chóng mặt như trước nữa.